Không, em ở trong ấy mà, em ở trong Nam mà. Cảm ơn em Việt Anh. Chị ở cho em ở trong đây mà, em ở trong miền Nam mà. Mà sáng nay cũng xe lạnh á. Em ở trong đây mà sáng ngồi xe lạnh này. Hello Đường Bá Hổ, lại đây con. Trong đây cũng lạnh. Buổi sáng sớm ra ngồi mà bật quạt lạnh teo chim. Teo luôn á.